Từ 1 đến 7, chính thức liên thông đăng ký khai sinh, khai tử, thường trú, thẻ bảo hiểm y tế. Từ 1 đến 7, cùng một lúc người dân có thể thực hiện đăng ký khai sinh, khai tử, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi trên cổng dịch vụ công và không cần phải nộp bản giấy. Chính phủ vừa ban hành Nghị định 63/2024 quy định việc thực hiện liên thông điện tử hai nhóm thủ tục hành chính là đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi, đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, giải quyết mai táng phí, tử tuất. Trước đó, hai nhóm này đã được triển khai thực hiện thí điểm ở thành phố Hà Nội và Hà Nam từ tháng 11 năm 2022, không được yêu cầu nộp bản giấy. Theo nghị định này, việc tổ chức tiếp nhận, giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử không được yêu cầu nộp bản giấy. Đồng thời, chuyển phương thức xử lý từ tiền kiểm sang hậu kiểm nhằm tạo thuận lợi cho người yêu cầu và cơ quan, tổ chức có liên quan trong việc tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính. Các thủ tục hành chính liên thông điện tử có giá trị pháp lý như các hình thức khác theo quy định của pháp luật và không làm tăng chi phí cho cá nhân, tổ chức. Các thông tin trong tờ khai điện tử quy định tại nghị định này đã có trong cơ sở dữ liệu dân cư, hộ tịch, bảo hiểm sẽ được phần mềm dịch vụ công liên thông điện tự động. Hồ sơ, biểu mẫu điện tử của từng thủ tục sẽ được phần mềm dịch vụ công liên thông tự động phân tách để chuyển cho các cơ quan có thẩm quyền giải quyết. Trong đó, hồ sơ đăng ký khai sinh, khai tử được liên thông đồng bộ về hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp tỉnh, hồ sơ đăng ký thường trú, xóa thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi, trợ cấp mai táng, tử tuất được đồng bộ về phần mềm nghiệp vụ của các bộ, ngành có liên quan. Thời gian người yêu cầu hoàn thiện hồ sơ hoặc xác nhận qua ứng dụng Vnit không tính vào thời gian giải quyết của các thủ tục hành chính. Nghị định nêu rõ, trả kết quả trên Vnit. Về thực hiện liên thông điện tử nhóm thủ tục đăng ký khai sinh, thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi, người nộp hồ sơ khai thông tin theo mẫu sẵn. Sau đó truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ dichvucong.gov.vn hoặc trên ứng dụng Vnit, chọn mục dịch vụ công liên thông khai sinh, khai tử để thực hiện nộp hồ sơ và lệ phí. Thời gian giải quyết nhóm thủ tục này không quá 3 ngày làm việc kể từ khi các cơ quan có thẩm quyền giải quyết nhận đầy đủ hồ sơ. Trường hợp phải xác minh thì không quá 5 ngày làm việc. Đối với thực hiện liên thông nhóm thủ tục đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, giải quyết mai táng phí, tử tuất, người yêu cầu cũng sẽ khai thông tin theo mẫu sẵn. Sau đó truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ dichvucong.gov.vn hoặc trên ứng dụng Vnit, chọn mục dịch vụ công liên thông khai sinh, khai tử để thực hiện nộp hồ sơ và lệ phí. Nếu người yêu cầu chỉ lựa chọn thực hiện liên thông 2, 3 hoặc thủ tục hành chính thì phần mềm dịch vụ công liên thông sẽ điều chỉnh nội dung tờ khai điện tử và giấy tờ phải đính kèm theo nội dung liên thông. Về thời gian giải quyết trợ cấp mai táng, tử tuất đối với nhóm người có công là không quá 18 ngày làm việc. Giải quyết hỗ trợ chi phí mai táng đối với nhóm đối tượng bảo trợ xã hội là không quá 6 ngày làm việc. Trường hợp người từ đủ 18 tuổi trở lên đang hưởng trợ cấp tuất hàng tháng thì thời gian giải quyết không quá 11 ngày làm việc. Với nhóm trợ cấp mai táng, trợ cấp tử tuất đối với đối tượng do ngành bảo hiểm xã hội giải quyết thì không quá 9 ngày làm việc. Kết quả được trả trên cổng dịch vụ công quốc gia, ứng dụng Vnit và hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh. Kết quả bản giấy được trả tại bộ phận một cửa cơ quan có thẩm quyền hoặc qua dịch vụ bưu chính công ích theo đề nghị của người yêu cầu. Đặc biệt, khi cơ quan có thẩm quyền giải quyết thủ tục hành chính trễ hẹn thì phải xin lỗi và hẹn lại ngày trả kết quả thông qua phần mềm dịch vụ công liên thông để gửi cho người yêu cầu qua cổng dịch vụ công quốc gia, ứng dụng Vnit và tin nhắn SMS, nêu rõ lý do chậm trả kết quả và thời gian hẹn lại ngày trả kết quả. Đề xuất cấm tuyệt đối nồng độ cồn khi lái xe. Đại diện lãnh đạo Bộ Công an Phan Thiết đề nghị chỉ chốt một phương án quy định nồng độ cồn bằng không. Sáng ngày 11 tháng 6, phiên họp thứ 34 Ủy ban Thường vụ Quốc hội UBTVQH đã thảo luận về một số vấn đề lớn của dự thảo luật trật tự an toàn giao thông TTATGT đường bộ, 2 phương án nồng độ cồn, về quy định cấm điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn khoản 2, điều 10. Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng, An ninh UBQPN Lê Tấn Tới cho biết nhiều ý kiến nhất trí quy định này nhưng một số ý kiến đề nghị cân nhắc có mức tối thiểu hoặc đề nghị đưa 2 phương án để xin ý kiến đại biểu DB Quốc hội. Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh cho rằng quy định trên kế thừa quy định tại khoản 8, điều 8 của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008, thống nhất với quy định tại khoản 6, điều 5 của Luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2019 và quy định cụ thể cho lĩnh vực giao thông đường bộ. Tại kỳ họp thứ 6, đa số đại biểu Quốc hội nhất trí với quy định này và một số đại biểu đề nghị đưa ra mức giới hạn thấp nhất. Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã phân tích cụ thể, rõ ràng ưu điểm, hạn chế của mỗi phương án để báo cáo hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách và gửi xin ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan liên quan. Hầu hết đều nhất trí và có góp ý cụ thể đối với phương án cấm tuyệt đối nồng độ cồn. Theo ông Tới, nếu không tiếp tục kế thừa khoản 6, điều 5 của Luật phòng chống tác hại của rượu bia năm 2019 sẽ làm tăng số vụ tai nạn giao thông, gây nhiều hệ lụy cho xã hội,
đi ngược những nỗ lực của cả hệ thống chính trị, lãng phí công sức, tiền bạc của nhà nước và nhân dân. Do vậy, đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho tiếp tục thực hiện quy định cấm như dự thảo luật. Nêu ý kiến tại phiên thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định đánh giá thực tế quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn khi lái xe đã phát huy tác dụng, góp phần bảo đảm an toàn giao thông tốt hơn và nhiều đại biểu thống nhất. Tuy nhiên, khi xem xét thông qua luật thì cần biểu quyết riêng về điều này. Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, tha thiết đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội ủng hộ quan điểm của cơ quan soạn thảo đưa một phương án là nồng độ cồn bằng không. Kết luận phiên thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cho biết sẽ có văn bản của Ủy ban Thường vụ Quốc hội gửi các đoàn đại biểu Quốc hội về quy định nồng độ cồn, thiết kế lấy phiếu một phương án, đồng ý hoặc không, sau đó căn cứ kết quả lấy phiếu rồi báo cáo Quốc hội có biểu quyết riêng hay không. Đối với quy định về điểm của giấy phép lái xe GPLX tại điều 58, đa số ý kiến cho rằng quy định như dự thảo để quản lý việc chấp hành pháp luật của người lái xe sau khi được cấp giấy phép lái xe, qua đó góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ và phòng ngừa vi phạm. Theo Thứ trưởng Nguyễn Văn Long, điểm trừ giấy phép lái xe là một trong những kinh nghiệm của các nước. Họ giao cho cơ quan cảnh sát giao thông thực hiện kiểm tra lại giấy phép lái xe. Khi người lái xe bị trừ hết điểm thì phải kiểm tra lại tâm lý, sức khỏe tâm thần, ma túy và kiến thức pháp luật về an toàn giao thông mới được cấp lại giấy phép lái xe hoặc cấp điểm tiếp. Liên quan quy định trích một phần tiền xử phạt vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ và tiền đấu giá, biển số xe sau khi nộp vào ngân sách nhà nước theo quy định, Trung tướng Nguyễn Văn Long khẳng định tiền trích lại không phải để bồi dưỡng cho cảnh sát giao thông mà để đầu tư, trang bị phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm giao thông, quản chặt ô tô chở học sinh. Căn cứ thực tiễn thời gian vừa qua, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội bổ sung vào điểm A khoản 1 và khoản 2. Điều 46 của dự thảo quy định ô tô kinh doanh vận tải chở học sinh, trẻ em mầm non hoặc ô tô kinh doanh vận tải kết hợp hoạt động đưa đón học sinh. Trẻ em mầm non phải có thiết bị ghi nhận hình ảnh và thiết bị có chức năng cảnh báo, chống bỏ quên trẻ trên xe. Ông Lê Tấn Tới cho rằng việc bổ sung quy định này nhằm tránh tình trạng học sinh bị tử vong trên xe như tại tỉnh Thái Bình, thành phố Hà Nội và một số địa phương thời gian qua. Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương cho biết vừa rồi có nhiều vụ bỏ quên trẻ trên xe chở học sinh, do đó cần ngăn chặn để chấm dứt tình trạng này. Theo ông Phương, điều 46 tại dự thảo đã tương đối chặt chẽ. Theo đó, xe đưa đón học sinh phải có tiêu chuẩn riêng, làm sao để người quản lý và người lái xe khi xuống xe bảo đảm trên xe không có con người. Cần thông tin nội dung này rộng rãi, kiểm soát thực hiện chặt chẽ để bảo đảm các xe không đủ tiêu chuẩn phải bị loại hết. Xe đủ tiêu chuẩn có dán nhãn nhưng cũng phải tránh lợi dụng. Tôi rất ủng hộ và hoan nghênh nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nói. Đánh giá cao việc bổ sung quy định trên vào dự thảo, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định nhấn mạnh cần tăng cường tuyên truyền, triển khai để không xảy ra tình trạng bỏ quên học sinh, trẻ mầm non trên xe đưa đón, rà soát các xe chở học sinh không bảo đảm tiêu chuẩn thì loại hết và nên dán nhãn xe đưa đón đủ tiêu chuẩn để tránh bị lợi dụng. Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường cũng cho rằng việc bổ sung nội dung như dự thảo góp phần quy định cụ thể, chặt chẽ với xe đưa đón học sinh. Theo luật đường bộ, có 2 trường hợp xe đưa đón học sinh là của cơ sở giáo dục và của cơ sở kinh doanh vận tải. Do đó, không chỉ quy định trách nhiệm cơ sở giáo dục mà còn có cơ sở kinh doanh vận tải, như thế chặt chẽ hơn. Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội, ông Hoàng Thanh Tùng cho rằng việc bổ sung quy định góp phần khắc phục những bất cập vừa qua và tiệm cận kinh nghiệm quốc tế. Nhiều nước quy định người lái xe chở trẻ em trước khi xuống xe, đóng cửa thì buộc phải xuống cuối xe kiểm tra, nếu không là thông báo. Đó cũng là kinh nghiệm tốt